Nước uống này giảm mạnh lắm nha, nên mấy chị dùng ít thôi, chứ dùng nhiều là ốm tụt quần láng chịu à nha. Có nhiều chị em hay than phiền là dùng nhiều loại giảm mỡ rồi mà không giảm, thì hôm nay Dung sẽ chỉ cách này đảm bảo giảm 2-3 kg trong một tuần luôn. Chị nào mà mỡ bụng, bắp tay, bắp đùi to thì mình thử dùng 15